Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, thứ Hai ngày 11 tháng 5 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin phân tích và cập nhật mới nhất về tình hình giá dừa tươi và dừa khô tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long như Vĩnh Long, Đồng Tháp, Cần Thơ, Hậu Giang và nhiều khu vực lân cận. Kính thưa bà con, thị trường dừa trong những ngày gần đây đang có sự phân hóa khá rõ giữa dừa tươi và dừa khô. Ở nhóm dừa tươi, mặt bằng giá nhìn chung vẫn duy trì ở mức khá tốt nhờ nhu cầu tiêu thụ ổn định trong mùa nắng nóng. Trong khi đó, dừa khô tiếp tục gặp áp lực lớn do hoạt động xuất khẩu chưa phục hồi mạnh như kỳ vọng. Hiện nay, không riêng mặt hàng dừa mà nhiều loại nông sản xuất khẩu khác cũng đang rơi vào tình trạng giao dịch chậm. Do lượng hàng tồn và xe chờ tại các cửa khẩu vẫn còn ở mức cao. Điều này khiến sức mua từ các doanh nghiệp xuất khẩu chưa thể tăng mạnh trở lại, làm cho giá dừa khô duy trì ở vùng thấp trong thời gian khá dài. Tuy nhiên, đối với dừa tươi, thị trường vẫn đang ghi nhận tín hiệu tích cực hơn. Nguồn cung ngoài thị trường chưa thật sự dồi dào do nhiều vườn đang trong giai đoạn treo trái và sản lượng thu hoạch không đồng đều. Trong khi đó, nhu cầu tiêu thụ nước dừa và dừa dải khác tại các tỉnh miền Tây và khu vực phía Nam vẫn duy trì khá mạnh. Ở nhóm dừa sim xanh, giá thu mua tại vườn hiện dao động từ 105.000 đến 110.000 đồng một chục 12 trái đối với hàng đẹp. Các loại dừa nhỏ, dừa bi và chất lượng thấp tiếp tục bị giảm mạnh, phổ biến chỉ bằng khoảng một nửa giá dừa loại lớn. Đối với dừa Mã Lai Chù, mặt bằng giá hiện dao động quanh mức 100.000 đến 105.000 đồng một chục đối với hàng đẹp. Trong khi đó, dừa Mã Lai Bầu tiếp tục giữ mức giá cao hơn nhờ mẫu mã đẹp và khả năng tiêu thụ tốt hơn trên thị trường. Giá dừa Mã Lai Bầu hiện phổ biến khoảng 105.000 đến 110.000 đồng một chục đối với hàng tuyển chọn. Riêng dừa ta tiếp tục là điểm sáng nổi bật nhất của thị trường trong thời điểm hiện tại. Dừa ta loại đẹp, trái to trên 2 kg, hàng VIP, hiện được thương lái thu mua từ 115.000 đến 120.000 đồng một chục. Đây là nhóm sản phẩm đang có thanh khoản rất cao và thường xuyên rơi vào tình trạng không đủ hàng cung cấp cho thị trường. Dừa ta loại nhỏ, dừa bi và dừa xấu hiện dao động khoảng 55.000 đến 60.000 đồng một chục. Về dừa khô, thị trường nhìn chung chưa có nhiều chuyển biến tích cực. Dừa khô nguyên trái loại đẹp phục vụ xuất khẩu hiện được thu mua khoảng 70.000 đến 75.000 đồng một chục nếu nhà vườn tự gom hàng. Trong trường hợp thương lái trực tiếp vào vườn thu hoạch và vận chuyển, giá phổ biến khoảng 60.000 đến 65.000 đồng một chục. Đối với dừa khô tiêu thụ nội địa, giá dao động quanh mức 50.000 đến 55.000 đồng một chục. Từ góc độ chuyên môn, có thể thấy thị trường dừa hiện nay đang vận động theo hai xu hướng trái ngược. Dừa tươi tiếp tục được hỗ trợ mạnh bởi nhu cầu tiêu dùng thực tế và nguồn cung hạn chế, nên giá vẫn duy trì tích cực. Ngược lại, dừa khô phụ thuộc nhiều vào đầu ra xuất khẩu nên tốc độ phục hồi còn khá chậm và chưa tạo được động lực tăng giá rõ rệt. Trong những ngày tới, nếu hoạt động xuất khẩu được cải thiện và lượng hàng tồn tại cửa khẩu giảm dần, thị trường dừa khô có thể sẽ xuất hiện tín hiệu phục hồi tích cực hơn. Còn đối với dừa tươi, nhiều khả năng mặt bằng giá vẫn sẽ duy trì ở mức cao do nhu cầu tiêu dùng trong mùa nắng nóng chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua dừa tươi, dừa khô tại một số khu vực các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn dừa của nhà mình nhé. Giá dừa tươi hôm nay: dừa sim xanh, giá dừa đẹp thương lái thu mua tại vườn dao động từ 105.000 đến 110.000 đồng một chục 12 trái. Dừa nhỏ, dừa bi, dừa xấu có giá bằng khoảng một nửa dừa lớn. Dừa Mã Lai Chù, giá dừa đẹp từ 100.000 đến 105.000 đồng một chục 12 trái. Dừa nhỏ, dừa xấu tiếp tục bán bằng khoảng một nửa giá dừa đẹp. Dừa Mã Lai Bầu, giá cao hơn Mã Lai Chù. Dừa đẹp dao động từ 105.000 đến 110.000 đồng một chục. Dừa nhỏ, dừa bi khoảng 55.000 đồng một chục. Dừa ta tiếp tục là mặt hàng hút hàng mạnh. Cung không đủ cầu. Dừa ta loại đẹp, trái to trên 2 kg, hàng VIP,
Hàng sổ dao động từ 115.000 đến 120.000 đồng một chục 12 trái. Dừa nhỏ. Dừa bi. Dừa xấu khoảng 55.000 đến 60.000 đồng một chục. Giá dừa khô hôm nay. Dừa khô nguyên trái xuất khẩu. Hàng đẹp. Hàng VIP dao động từ 70.000 đến 75.000 đồng một chục nếu nhà vườn tự gom. Thương lái vào vườn tự thu hoạch. Tự vận chuyển khoảng 60.000 đến 65.000 đồng một chục. Dừa khô tiêu thụ nội địa. Giá phổ biến từ 50.000 đến 55.000 đồng một chục. Thị trường dừa tươi hiện vẫn đang vận động theo xu hướng tích cực. Mặt bằng giá duy trì ở ngưỡng khá cao nhờ nhu cầu giải khát mùa nắng tiếp tục tăng mạnh và sức tiêu thụ ngoài thị trường vẫn ổn định. Trong cơ cấu sản phẩm, dừa ta tiếp tục giữ vai trò đầu tàu dẫn dắt thị trường khi nguồn cung tại vườn chưa dồi dào. Trong khi nhu cầu thu mua của thương lái và các điểm tiêu thụ vẫn ở mức cao, tạo ra tình trạng khan hàng cục bộ ở nhiều khu vực. Đối với dừa khô, diễn biến giá hiện vẫn khá trầm lắng do hoạt động xuất khẩu chưa phục hồi đồng đều. Đầu ra quốc tế còn chậm nên thị trường chưa xuất hiện động lực đủ mạnh để hình thành một đợt tăng giá rõ nét. Mặt bằng giá giữa các địa phương tiếp tục có sự phân hóa đáng kể. Phụ thuộc vào sản lượng thực tế tại vườn, khả năng lưu thông hàng hóa, chi phí vận chuyển cũng như mức độ thiếu hàng tại từng vùng thu mua. Trên đây là bản tin phân tích và cập nhật giá dừa mới nhất sáng ngày 11 tháng 5 năm 2026 của kênh Miệt Vườn Tây Nam. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp bà con có thêm cơ sở để theo dõi thị trường và lựa chọn thời điểm bán phù hợp cho vườn dừa của mình. Bà con đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ để cùng cập nhật giá nông sản mỗi ngày. Xin kính chúc quý bà con thật nhiều sức khỏe. Mùa vụ thuận lợi. Trúng mùa được giá. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.